Cái gì đấy các người anh em? Kitron Q1. Đấy, cái gì đấy? Silver Grey. Ủa bạn, kêu gửi bản trắng mà. What the hell? À, chắc là chỉ là cái tên thôi. Đúng rồi. Ok, chỉ là cái tên thôi, để bóc ra xem không phải full trắng không. Tại vì con này này, nó là bản Pro version, tức là cái bản có núm xoay. Đúng rồi. Tức là nó khác hẳn so với cái phiên bản ngày xưa lâu lắm rồi mình làm. Thế để xem nó có cái thứ gì vui hay là không. À, các người anh em thấy ghi sẵn nhá, version 2 đấy. Thì version 2 này nó có cái gì? Nghe bảo là khắc phục một vài những cái vấn đề liên quan đến, hóa ra còn siêu, khắc phục một vài những cái vấn đề liên quan đến nào là cái vụ mà bị vang này, đấy, xong rồi nó bảo làm cho cái phần mạch nó ok hơn, rồi nói chung là cái gì đó nó fix lỗi, tức là cái bản kia mà anh em mà feedback những cái gì lỗi thì con này fix hết. Đấy, thì đây shop này, các bạn gửi bản trắng mà ơ kìa, hai bản trắng chưa có ấy nhỉ, bản này hệt con hệt con lần trước, hệt con Q2, nó hơi buồn. Để tí mình hỏi lại bên đấy xem nào, không sao. Ồ, tạm hơi đọc sọc, nhưng mà nói chung là preview như này là khá là ok rồi, chắc chắn đi khỏi phải bàn. Đây mà sao nó sạch sạch. Ôi ôi, lắc được thì các người anh em đây nhá, để xuống này, lắc rồi. Đấy, gasket của con này là lại phải dán lại rồi. Không còn quá nhún giống như trước đây nữa. Trước đây bởi vì quá nhún ấy nên là cái cảm giác gõ nó bị thiếu ổn định lắm các bạn. Bản này ok hơn rồi. Nhún để làm cái gì? Bên trong này một vài những gasket thêm này, extra này, feed này, ốc vít này. Đấy, cáp màu xám này, cái cáp Mac OS, đây cái cây cáp Windows, mặc định là cái cáp Mac OS các bạn ạ. Còn gì đâu. Ủa, mình nhớ là phải có tool tí. À đấy, đấy nó phải như thế này, 4,5 triệu nó phải như thế này đúng không? Đây, đấy, có logo đây, có logo Kitron nha. Tua vít cũng hơi phèn tí nhưng mà cũng ok. Đấy, tool này, mỗi tội là cái này là cái hơi khó chấp nhận này. Nghĩ sao lại tặng cái này để Nó hết cả tay. cầm nó khó chịu vậy. À, bản này bản gì ấy nhỉ? Vừa nãy ghi ở ngoài là Red Switch. Red Switch. Thì con này nó là Gateron G Pro Phantom. À đâu, bản ngày xưa mới là có thêm chữ Phantom, bản này thì không có. Còn Gateron thì chắc là các bạn biết rồi. Vẫn vàng. Đây này, nghe này. Nhưng đúng là nó ít hơn thật so với trước đây. Trước đây cái độ nhún nó cao quá nên bên dưới nó cứ như kiểu là thành một cái động luôn ấy, để mà âm thanh nó rội lên rội xuống, rội lên rội xuống ra. Thế nói chung là con này mình sẽ mốt lại, và anh em muốn mình làm gì cho con này thì comment nhá. Ok.